mọi người đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần GB và cuộc sống ở Nhật. Thì hôm nay Quỳnh có mua được một cái thùng cua, đó là cua Thượng Hải nha mọi người. Thì người ta mới gửi tới nhà Quỳnh thôi, bây giờ Quỳnh sẽ mở ra cho mọi người xem nha. Quỳnh đã xé bỏ cái địa chỉ ở ngoài rồi. Đó, ở trong đây thì là có cái giấy để mà người ta hướng dẫn ăn, với lại là cái cua này nó xuất xứ từ đâu nha mọi người. Thì ở Nhật mua thì thường thường nó hay có vậy lắm. Cái con cua này thơm như mùi con cua đồng nha mọi người. Và cũng quên nói với mọi người là con cua này là con cua nó sống nước ngọt nha, chứ không phải là con cua biển nha. Rồi mình sẽ mở ra cho mọi người xem bên trong nha. Đâu rồi? Quên, mình sẽ mở cái này ra mới được chứ. Nó thơm như mùi con cua đồng mọi người. Và hôm nay Quỳnh mua thì Quỳnh nói với người ta là Quỳnh mua là Quỳnh lựa cua cái nha mọi người. Đó, nó còn sống nha mọi người. Wow. Đây. Đó. Nó là cua Thượng Hải nha mọi người. Đó, mọi người thấy dưới cái tay của nó không? Lông rất là lông nha mọi người. Và hầu như là ở mỗi cái tai và cái chân của nó đều có lông. Đây, bên này cũng vậy luôn mọi người. Nó rất là có nhiều lông luôn. Và chỗ cái yếm này của nó nè cũng có lông không mọi người. Nhưng mà con này thì được cái là ở ngay chỗ cái mặt của nó thì nó không có hai cái cọng râu dài như mấy con cua kia ha. Ôi, nó còn sống nha mọi người. Rồi bây giờ mình sẽ đem nó rửa sơ qua, rồi mình sẽ đem đi hấp nha. Nước sôi rồi mình sẽ đặt xửng hấp lên. Cho vào đây là xả, rải ra cho nó đều nha mọi người. Đây Quỳnh mua toàn là cua cái thôi, cho nên cái giá nó bán ra thì nó mắc hơn cua đực nha mọi người. Nên né nó xuống nha. Cho nó cắn cái kẹp mọi người. Nó không được cột dây. Nó được bỏ trong cái miếng lưới vậy thôi hả. Rồi mình sẽ đậy nắp lại nha. Trong thời gian mà Quỳnh hấp cua bên kia thì bây giờ Quỳnh sẽ làm nước chấm nha mọi người. Hôm nay thì Quỳnh sẽ ăn nước chấm muối ớt chanh. Quỳnh sẽ cho vào đây là đường, 2 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê muối, chút xíu bột ngọt là ớt. Mình ăn nhiều mình cho nhiều nha mọi người. Ở đây thì Quỳnh sử dụng là nửa trái chanh nha mọi người. Ở Nhật thì nó không có chua cho lắm nha mọi người. Chanh Việt Nam thì chua thì mình cho ít lại nha. Trời ơi, cái mùi nó cay lắm mọi người ơi. Thì cái món ngày hôm nay Quỳnh cũng đã chuẩn bị xong hết rồi mọi người. Bây giờ mời mọi người ăn chung với Quỳnh nha. Đó, hôm nay thì Quỳnh mới là ăn thử cái con cua này lần đầu tiên nha mọi người. Nó tên là, tiếng Nhật là gì thì Quỳnh sẽ để ở phần dưới cho mọi người xem nha. Thì khi mà Quỳnh luộc lên đó mọi người, nó dãy dụa, nó rụng hết chân ở dưới nha mọi người. Chỉ còn một số con có chân và một số con không có chân thôi. Bây giờ mình sẽ mở một lần một mình ăn cho nó nhanh nha. Rồi mình cho cái này vô. Trời ơi, đã quá mọi người ơi, đây nè. Ở cho mọi người, trời ơi, gạch không. Đó, nó lắm lông mà nó siêu ngập gạch luôn mọi người. Đây. Rồi Quỳnh mở một con cho mọi người xem là thông thường mình mở á, mình dùng cây kéo mình chĩa vào bên trong, mình mở ra rất là nhanh. Thì cua này á mọi người, hôm nay Quỳnh mua toàn là cua cái thôi để mình ăn phần gạch cho nó ngon á, cho nên cái giá tiền mình mua nó cũng mắc nha mọi người. Thì Quỳnh mua cua này tính luôn tiền phí ship về nhà luôn là 7 sen 2 tiền Việt Nam. Lộn, 7 sen 2 tiền Nhật. Thì vị chi ra là 1.400.000 tiền Việt Nam nha mọi người. 1.400.000 tiền Việt Nam. Trong khi cua này ở bên Việt Nam thì bao nhiêu mình không biết nha mọi người. Trời ơi, lạch không mọi người ơi. Hiếp chưa. Ôi đã quá mọi người ơi. Banh ra hết luôn cho nó nguội nguội á mọi người, mình chúc mình ăn cho nó đã nha. Và bởi vì là mình mua cua cái không á, cho nên giá nó mắc. Chứ nếu mà mình mua là cua đực á thì giá nó sẽ rẻ hơn rất là nhiều luôn, và nó rẻ hơn gấp 3 luôn nha mọi người. Thì khi mà mình mua thì mình có coi á, thì cua đực á bán chỉ có 2 sen mấy thôi, chỉ giá là 400.000 tiền Việt Nam cho 1 kg. Còn cua này thì mắc hơn, nhưng
cái chất lượng thì nó sẽ là khác nhau nha mọi người. Chùi tay trước một cái nha mọi người, rồi bắt đầu mình sẽ vô nha. Giờ xin mời mọi người ăn chung với Quỳnh nha. Trời ơi, mình múc gạch không ăn đủ sướng nha mọi người. Ôi, cua gạch nè mọi người. Nó là con cua nước ngọt cho nên cái vị của nó Quỳnh nghĩ chắc là cũng hao hao giống cua đồng hoặc là con cua Cà Mau bên Việt Nam mình là cua nước lợ mọi người. Trời ơi, mọi người, nó giống y chang. Ăn cua này nhớ Việt Nam nè. Tính ra mua cái mâm cua này mắc quá mọi người. Nó không có bự được bao nhiêu hết. Tại vì là bây giờ mình mua nó cũng muốn cuối mùa rồi. Chứ mà nó không cuối mùa chứ nó cũng bự mọi người. Trời ơi, nó ngon lắm mà. Nó gạch khủng khiếp luôn mà. Mọi người thấy mâm cua gạch siêu gạch không? Đây. Mâm cua siêu gạch luôn mọi người. Một miếng là thấy sướng rồi. Đó. Mình ăn cái phần này trước nha. Trời ơi. Nó giống y chang cái vị của con cua đồng. Nhưng mà nếu mà so sánh á thì nó chưa bằng cua Cà Mau, nhưng mà cái thứ nhất thì kích thước nó hơi nhỏ. Mà mình nghĩ con này nó đã có trứng vậy mà thì chắc không bự được không ha. Ngon quá trời ơi. Bạn nào Nhật mua ăn nha. Thì cái con này nó có loại con nhỏ hơn. Thì mình thấy có nhiều bạn ở Nhật có mua về để mà xay ra mọi người. Xay ra để mà ăn bún riêu á, cũng hợp. Phải nói nó ngon dễ sợ mọi người. Mua trúng con cá nó ngon vậy á. Lúc đồ luộc thì thấy hơi tội nghiệp nha. Nhưng mà biết làm sao giờ, mình cũng phải cảm ơn những cái loài hải sản cũng như là những cái loài động vật mà nó đã làm thức ăn cho mình. Bây giờ làm sao được giờ, làm sao thay đổi được giờ. Đó, đã quá. Xoài chua nhưng mà chua mình chấm với chua chua, ngọt ngọt mặn mặn cay cay cho đỡ nhỏ nhưng có vỏ. Hôm nay lần đầu mình ăn thử cua này. Cái lông chỗ cái càng của nó mọi người, chỗ này nè. Nhìn nó hơi ghê ghê nha mọi người. Nhìn nó hơi ghê ghê. Nhưng mà mình về mình luộc á, mình luộc kỹ kỹ chút xíu. Tại vì anh xã Quỳnh nói thì ở dưới sông á mọi người, thì nó không được sạch như ở ngoài biển. Cho nên khi mà mình luộc mình phải luộc kỹ chút xíu để mình về mình dễ bị ăn đau bụng á. Ông nói vậy thôi chứ bên Việt Nam cũng ăn ráo. Ăn mình nhớ tới cua đồng bên Việt Nam ghê. Cua đồng bên Việt Nam tại vì nó nhỏ quá mọi người. Thông thường mua về cái em nấu canh mà. Chứ mà luộc cua đồng là ăn tới sáng luôn. Cua đồng thì nếu mà con có gạch đó mọi người thì cũng ngon lắm á. Siêu ngập đặc luôn. Rất đã. Tính ra mua cua này cũng đáng đồng tiền mất gạo mà. Bạn nằm ở trên sang á, mua con cua này về mình gỡ gạch ra nè, cái mình lấy ra mình tây, rồi mình để nhân đá tủ lạnh á. Tới mùa đông mình đem ra mình nấu bún riêu cũng được. Cái phần ở trong này mới nhiều gạch mà. Con này được cái nào nhiều gạch. Ăn cái chân thì có vẻ nó hơi bị lâu á mọi người. Cho nên hôm nay mình sẽ ăn cái phần này trước nha. Chù chợ đã. Nó đã lắm nha mọi người ơi. Đó, phải cắt ra gì nè. Dụng cụ để mà rỉa mấy cái
cua mọi người, cua với tôm. Nó có 2 chấu gì đó mọi người, nó có 2 chấu gì đó, bán trong shop Trâm Yên nhiều. Rồi. Quá đã mọi người. Cái này ăn mọi người, ăn mà tắm chuyện á thì chắc lâu á, chứ mà ăn mà tám chuyện thì chắc thời gian sẽ lâu hơn mọi người, nhanh hết. Chứ mà Quỳnh ngồi mình ăn kiểu này á nó lâu hết rồi nha, bởi vì nó hơi nhỏ. Bởi vì tranh thủ ăn phần mai nãy trước á. Hôm bữa coi trên mạng thấy mọi người đồn nhau dễ dụm cháo gà nguyên lông, hôm nay không biết luộc nguyên con cua nguyên lông giờ mới có sao. Trời ơi đừng ai nói Quỳnh là bây giờ đem con cua cạo hết lông đem đi luộc nha, đem đi hấp nha trời. Cua ở Nhật mà, cua lông ở Nhật á, thì Quỳnh làm cho mọi người xem mấy lần rồi đó. Cua lông rồi cua tím cũng có lông nha mọi người. Rồi con cua hôm nay Quỳnh mua nữa à. Con cua hôm nay mua lần đầu tiên. Cạo lông không chắc chết, nhưng mà dù sao con nãy vẫn sạch hơn mọi người. Mình mua nãy rồi cho mọi người xem á, nó sạch tươi luôn á. Mình chỉ cần rửa sơ qua nước thôi. Không biết người ta nuôi hay sao mà nó sạch lắm. Trời ơi nó đã quá mọi người. Nó đã khủng khiếp hả. Ăn mà nó béo khủng khiếp luôn, béo ngập miệng. Mình thấy ăn vô cái phần mà gạch ở dưới của nó đó, nó béo mà, và nó hơi mặn mặn nhẹ nhẹ nha, không cần chấm cũng còn. Với cái thứ hai nữa, khi mà mình chấm á, cái gạch của nó chảy vô trong nước sốt đó mọi người, nó phí. Nó phí. Hôm nay ăn cua này gợi nhớ quê hương quá. Đường về Việt Nam còn xa quá. Dịch kiểu này không biết chừng nào mới được về mà. Nó ngon khủng khiếp.
Trời, bẻ ra không mà mọi người, nó dính cái chỗ phần này. Trời ơi, nó gạch không. Trời ơi, nguyên cục nè, rất luôn à. Để xoài lên mọi người để ăn kèm mà thật sự xoài nãy chua mọi người, không nổi mà cũng phải có để ăn kèm. Với cái thứ hai nữa, không để gì lên nhìn mắm trống mà buồn. Cái gì sao? Thật sự thì Quỳnh mua có 1,5 kg mà con nó cũng có vậy á, mà đi gì nó nhỏ cho nên ăn nó cũng đờn, không có ngán nha mọi người. Con lớn thì ăn mới ngán rồi. Ví dụ như mình mua cua hoàng đế thì nhiêu đây gạch chắc chưa được bằng cua hoàng đế à. Cua hoàng hậu chứ, Quỳnh chưa ăn con cua hoàng hậu nha mọi người. Quỳnh ăn con cua hoàng đế mà chưa ăn con cua hoàng hậu nha, không mua được cua hoàng hậu à. Không biết Quỳnh ăn cua hoàng hậu chưa ta? Mình ăn rồi mà nó không có gạch đâu nha. Với lại con cua hoàng đế chủ yếu ăn chân mà, có ăn được gì đâu. Ăn mấy con cua gì mới đã nè, ăn gì gạch tràn bờ luôn. Lý do tại sao Quỳnh để trứng đây là một chút mình còn ăn nữa nha mọi người. Trong video thì mình ăn cho nhanh nha, để mọi người còn coi á. Hết chưa ta? Đó, đây là hết nữa mọi người. Ngọt thịt khủng khiếp.
Bởi vì hôm nay Quỳnh mới ăn lần đầu á, cho nên Quỳnh hấp đơn giản ăn nha mọi người. Lần sau biết nó ngon rồi mình sẽ làm món khác. Ngoài nhà Quỳnh đang mưa mà nó hơi ồn, mọi người thông cảm nha. Không nhận con cua này ăn đáng đồng tiền mất gạo quá mọi người ơi. Bóp mà nó ra mà. Chua dã man. Thì cái video của Quỳnh đến đây cũng là sẽ kết thúc nha mọi người ơi. Quỳnh cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết cái video của Quỳnh. Nếu mọi người yêu thích cái kênh của Quỳnh, nếu mọi người hãy bấm đăng ký, like, share, ủng hộ kênh giúp Quỳnh nha. Quỳnh hẹn gặp lại mọi người ở video vào ngày mai. Bye bye.